Nhớ lại cái thời hồi đó mỗi khi cận Tết là nôn nao háo hức bên gia đình, người thì kiếm dừa khô làm mứt, người thì nấu thịt kho rượu, người thì đi chợ mua hoa, còn trẻ em thì mua áo mới. Ôi biết bao ký ức tuổi thơ ngày đó.